Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến nước Nga và đi thăm quảng trường đỏ ở Moscow, bạn không thể không chiêm ngưỡng và bỏ qua một quần thể di tích độc đáo và đẹp mê hồn, đó là nhà thờ Thánh Basin. Với màu sắc rực rỡ và kiến trúc độc đáo, nhà thờ Thánh Basin hiện ra như tòa lâu đài trong truyện cổ tích giữa Moscow tươi đẹp. Nhà thờ Thánh Basin nằm ở phía nam quảng trường đỏ, Moscow, Nga. Đây là nhà thờ được đánh giá là có kiến trúc độc đáo và đẹp nhất nước Nga cũng như trên thế giới. Nhà thờ có màu sắc rực rỡ với 9 tòa tháp chóp hình củ hành, mỗi tháp đều có một dấu thập thánh giá trên đỉnh. Cũng nhờ vào vị trí địa lý của nước Nga mà nhà thờ Thánh Basin có một kiến trúc mang sự hòa hợp Đông Tây độc đáo rất riêng, mang đặc trưng Byzantine. Phần lãnh thổ phía đông đế chế La Mã không thể lẫn vào đâu được trong hàng hà sa số lâu đài, nhà thờ theo kiểu Gothic hay Hy La của châu Âu. Thánh đường này nằm ở phía nam, cuối quảng trường đỏ, nổi bật lên giữa những ngôi nhà cao tầng hiện đại. Nhà thờ Thánh Basin mang một không khí trang nghiêm, nhưng vẫn toát lên vẻ đẹp vô cùng diễm lệ, đậm sắc truyền thống dân gian Nga. Nhà thờ Thánh Basin là một trong những điểm tham quan nổi tiếng nhất của Nga. Đối với nhiều cư dân trên khắp thế giới, nó là biểu tượng của Moscow, giống như tháp Eiffel ở Paris. Ở phía trước của ngôi đền, một tượng đài Minin và Pozaki bằng đồng được đặt trên quảng trường đỏ năm 1818. Hiện nay, nhà thờ chính là một trong những chi nhánh của Bảo tàng lịch sử nhà nước Nga, nằm trong danh sách các di sản thế giới của UNESCO. Vào thế kỷ 16, Sa Hoàng Nga Ivan Bạo Chúa đã hướng ánh mắt về phía đông. Ông quyết định mở rộng lãnh thổ của mình bằng cách sáp nhập toàn bộ vùng Volga vào Muscovy. Để làm được điều này, cần phải khuất phục Hãn quốc Kazan, vốn được hỗ trợ bởi đế chế Ottoman, tức Thổ Nhĩ Kỳ và Hãn quốc Cờ Gium. Các chiến dịch đầu tiên của quân đội Nga chống lại Kazan do tướng Vizhokov chỉ huy đã kết thúc trong thất bại. Chiến dịch tiếp theo chống lại Kazan do Sa Hoàng Nga dẫn đầu. Quân đội được trang bị tốt hơn và số lượng trung đoàn bộ binh tăng lên. Cùng với Sa Hoàng, quân đội do các tướng tài Kursky và Vozotinsky chỉ huy. Quân đội của Nga Hoàng đã chiến thắng và thu phục vùng lãnh địa Kazan. Để lưu giữ ký ức về chiến dịch huy hoàng, Sa Hoàng đã thề sẽ xây dựng một ngôi đền tráng lệ ở Moscow. Năm 1555, vị Sa Hoàng đầu tiên của Nga Ivan Bạo Chúa đã ra lệnh cho kiến trúc sư Potnik Yakovlev xây dựng một nhà thờ hoành tráng trên nền nhà thờ Trinity cũ. Ngày chiến thắng quân Mông Cổ diễn ra đúng vào ngày lễ cầu nguyện cho Đức Mẹ Đồng Trinh, do đó Ivan Bạo Chúa đã quyết định đặt tên là nhà thờ của sự cầu nguyện. Thánh đường này được xây từ năm 1555 đến năm 1561 thì hoàn thành. Nhà thờ Thánh Basin là một công trình kiến trúc nhiều màu sắc, gồm 9 ngôi tháp chóp hình củ hành, trên đỉnh có một dấu thập thánh giá với chiều cao 81 m ở bên ngoài và 69 m ở bên trong. Quần thể nhà thờ Thánh Basin được xây bằng gạch đỏ rực rỡ, theo phong cách Byzantine nổi tiếng ở Nga. Năm 1561, công trình này được hoàn thành. Khi đó nhà thờ chỉ có 8 tòa tháp cùng đứng chung trên một nền, mỗi tòa tháp tượng trưng cho một lần đánh thắng quân Mông Cổ. Đến năm 1588, tòa tháp thứ 9 được xây dựng ở rìa phía đông, với mục đích làm nơi chứa hải cốt của linh mục chính thống giáo người Nga Basin, 1468 đến 1552, một người rất có ảnh hưởng đối với người dân Moscow thời bấy giờ, và với chính Ivan Bạo Chúa. Cũng từ đó nhà thờ được gọi thông thường là nhà thờ Thánh Basin. Nhìn từ trên cao xuống, nhà thờ Basin giống như một ngôi sao 8 cánh, 8 tòa tháp vây quanh một tòa tháp chính. Không phải ngẫu nhiên nhà thờ được thiết kế như vậy, bởi vì hình ngôi sao 8 cánh và con số 8 mang nhiều ý nghĩa tâm linh và tôn giáo. Con số 8 mang 2 ý nghĩa. Số ngày Chúa Giêsu phục sinh, theo lịch của người Do Thái cổ, về vương quốc thiên đường được hứa hẹn vào thế kỷ thứ 8. Ngôi sao 8 cánh bản thân nó trong Thiên Chúa giáo là ngôi sao dẫn đường cho ánh sáng đến với loài người, trong khi đó trên mạng che mặt của Đức Mẹ Đồng Trinh trong chính thống giáo của Nga cũng có 3 ngôi sao 8 cánh. Bên cạnh đó 2 hình vuông đặt chồng lên nhau thì 8 đỉnh của nó sẽ tạo ra một ngôi sao 8 cánh. Điều này tượng trưng cho sự vững bền, 4 góc của địa cầu, 4 tác giả kinh phúc âm và 4 bức tường bằng nhau của thành phố Thiên Đường. Phong cách phương Đông khác thường của các ngọn tháp của nhà thờ cho thấy kiến trúc sư muốn mang những nét phương Đông và hình ảnh của một nhà thờ chính thống giáo. Hóa ra 8 mái vòm của nhà thờ giống với khung cảnh của nhà thờ Hồi giáo Kazan Kunsarib. Nhà thờ Hồi giáo đã bị phá hủy trong cuộc đánh chiếm Kazan bởi quân đội Nga Hoàng. Mái vòm thứ 9, trung tâm của nhà thờ Thánh Basin, tượng trưng cho chiến thắng của quân Nga trong chiến dịch Kazan. Ngược với vẻ phô trương màu sắc bên ngoài
Bên trong nhà thờ Basin có rất ít phòng cho những linh mục, mà thay vào đó là chằng chịt phòng nguyện nhỏ và cầu thang. Các bức tường được trang trí bằng những hình ảnh hoa lá màu lam tinh tế, cùng những bức tranh treo tường mà nhà thờ nào cũng có. Nhà thờ cũng có nhiều cầu thang gỗ âm trong tường, và một trong số đó chỉ mới được phát hiện hồi những năm 1970 trong một lần trùng tu. Đáng chú ý nhất có lẽ là bàn thờ thánh, đặc trưng của các nhà thờ thánh Byzantine làm bằng cẩm thạch có từ thế kỷ 16. Theo truyền thuyết, Botnik Yakovlev và Bachma là hai kiến trúc sư chính của nhà thờ thánh Basin. Một giả thuyết khác cho rằng đó chỉ là một người, chính Ivan Bachma, người có biệt danh Botnik Yakovlev, người theo trường phái bảo thủ. Cũng theo truyền thuyết, sau khi hoàn thành việc xây dựng, Sa Hoàng Nga Ivan Bạo Chúa đã ra lệnh chọc mù đôi mắt của kiến trúc sư Botnik Yakovlev, để ông không thể xây dựng được một nhà thờ đẹp tương tự. Các nhà sử học sau đó đã bác bỏ truyền thuyết này với các tài liệu mà theo đó, tên của kiến trúc sư Botnik Yakovlev được tìm thấy trong biên niên sử liên quan đến việc xây dựng các vật thể kiến trúc khác. Sau khi hoàn thành việc xây dựng nhà thờ thánh Basin ở Moscow, vì trong vài năm sau đó, ông đã tham gia vào việc tạo ra điện Kremlin ở Kazan, một khu cung điện đẹp nổi tiếng ở thành phố Kazan ngày nay. Các nhà sử học cũng không chắc chắn rằng các kiến trúc sư của nhà thờ thánh Basin là kiến trúc sư người Nga. Nhiều dữ kiện chỉ ra rằng, việc tạo ra viên ngọc trai của thủ đô nước Nga là do một bậc thầy nước ngoài thực hiện. Theo một truyền thuyết khác, vị kiến trúc sư này đến Nga từ nước Ý, sau đó Ivan Bạo Chúa đã ra lệnh hành quyết vị kiến trúc sư này, và sau đó tin đồn đã tự động chuyển câu chuyện này cho Bachma và Botnik, nhưng giả thuyết này không được tìm thấy bất kỳ bằng chứng tài liệu rõ ràng nào. Nhà thờ thánh Basin bao gồm các ý nghĩa về tôn giáo, lịch sử và văn hóa của những người chính thống giáo đã hòa quyện vào nhau. Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi một số lượng lớn các câu chuyện, truyền thuyết và những phát hiện bất ngờ có liên quan đến nhà thờ này. Trong nhà thờ bạn có thể nhìn thấy những đồ dùng của nhà thờ và 400 biểu tượng có niên đại từ thế kỷ 16, trong số đó có cả những biểu tượng thần bí đang làm các nhà khảo cổ và lịch sử dày công tìm hiểu. Một bí mật khác liên quan tới nhà thờ thánh Basin. Đó là thư viện của Ivan Bạo Chúa được giấu trong các tầng hầm sâu của nhà thờ. Nhưng thật khó tin vào điều này, vì nhà thờ được dựng trên một bờ kè và có một nền móng nông. Nhưng cho đến nay thư viện của Ivan Bạo Chúa vẫn chưa được tìm thấy. Hầu hết mọi nhà thờ ở Moscow đều có những truyền thuyết gắn liền với những sự kiện kỳ bí và đôi khi rất thần bí. Nhưng những bí mật về nhà thờ thánh Basin vẫn được không chỉ các nhà sử học, kiến trúc sư quan tâm, mà còn cả những người yêu thích cổ vật nước Nga cổ kính cũng rất quan tâm tìm hiểu. Cùng với những biến động lịch sử của nước Nga, nhà thờ thánh Basin cũng đã trải qua những thời khắc thăng trầm, suýt nữa nhân loại đã mất nhà thờ thánh Basin, đỉnh điểm là 2 lần suýt bị xóa sổ. Lần đầu tiên là khi Napoleon Bonaparte chiếm đóng Moscow vào năm 1812. Truyền thuyết kể lại rằng, trước vẻ đẹp ngất ngây của nhà thờ thánh Basin, Napoleon đã quyết định đưa nhà thờ này về Paris. Tuy nhiên, khi biết được ý định này không thể thực hiện, Napoleon đã ra lệnh giật sập nhà thờ thánh Basin. Nhiều ký thuốc nổ đã được gài vào khắp nơi trong nhà thờ. Ngòi nổ đã được châm, lửa bắt đầu cháy. Nhưng rồi một cơn mưa rào đã dập tắt ngọn lửa và cứu sống nhà thờ thánh Basin. Lần thứ hai là vào những năm 1930, khi Lazar Kaganovich, một phụ tá thân cận của Stalin, chịu trách nhiệm quy hoạch lại quảng trường đỏ, đã đề xuất giật sập nhà thờ thánh Basin vì là vật cản trở cho các lễ diễu hành. Nhưng ngay lập tức, Stalin đã bác bỏ đề xuất lần một của Kaganovich. Nhưng sau đó Stalin đã chấp thuận xóa sổ nhà thờ thánh Basin. Kiến trúc sư Bazanovsky quyết liệt phản đối. Khi nhà thờ chuẩn bị giật sập, ông đã dọa sẽ cắt cổ mình ngay tại nhà thờ và gửi một điện tín đến cho Stalin. Cuối cùng Stalin quyết định giữ lại nhà thờ thánh Basin và cho bỏ tù Bazanovsky 5 năm. Nhà thờ không chỉ được coi là biểu tượng của Moscow, mà còn là niềm tự hào của cả nước Nga. Nhà thờ thánh Basin là nguyên bản, lộng lẫy và cổ kính, đặc biệt đã trở thành một di tích tầm cỡ thế giới của kiến trúc Nga cổ đại. Với lối kiến trúc độc đáo, màu sắc bắt mắt và tươi mát nổi bật giữa quảng trường đỏ đã làm mê mẩn với bất kỳ ai tới thăm nơi đây. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.